Kiền Liên, hướng này. Tôi có mang thức ăn đến cho mấy ông nè. Chúng ta chưa xuất gia được thì hãy làm nhiệm vụ của cư sĩ tại gia, làm tất cả cái gì có thể làm được để hậu trì Phật Pháp. Người xuất gia theo Phật càng ngày càng đông. Chúng ta tranh thủ lo việc xây cất mới đủ chỗ cho chư tăng ở. Ừ, đúng rồi. Lo xây cất cho lẹ lẹ. Chào huynh. Cho đệ hỏi, đã gần tới chỗ Đức Thế Tôn chưa? Quý huynh đệ đi hết con đường này rồi quẹo phải, gặp một hang động là đến chỗ Đức Thế Tôn. Phải đi nhanh ngang thì mới đến nơi trước khi trời tối. Dạ xin cảm ơn. Chừng này tiền không đủ mua một chén dầu. Còn có bao nhiêu hả? Không biết phải làm sao đây. Chào ông. Chừng này tiền không biết có đủ không? Tôi biết nhiều đây không có đủ mua dầu đâu, nhưng mà tôi có cái khác đáng giá hơn nhiều ông mà. Thôi được rồi, tôi cũng nể phục bà luôn á. Được rồi ha. Cảm ơn ông. Những người quy y theo Phật phải có lòng từ bi. Tâm từ là thứ tình thương, có thể đem đến an vui cho người khác. Tâm bi là thứ tình thương, có thể làm vơi bớt những khổ đau của người. Từ bi là tình thương, không có điều kiện, không bắt buộc và không đòi hỏi bất cứ một sự đền đáp nào. Người có tâm từ bi thì cuộc đời sẽ có an lạc, hạnh phúc và tươi vui.
Hôm nay chúng ta hân hạnh được đón tiếp Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên và các bạn. Đại chúng nên nhớ, có Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên là tăng đoàn có thêm những cánh tay đắc lực. Này đại ca, ngay cả danh tiếng như Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên cũng đã đi theo cậu Đàm. Cô Đàm, xem ngươi có còn thuyết giảng nữa được hay không? Sao giờ? Chúng con phải làm sao nữa ngài? Về như gió rồi. Về. Giờ phải làm sao đây? Phải làm sao đây ngài? Con người sinh ra không những bị sinh, già, bệnh, chết chi phối, con người còn phải chịu biết bao điều khổ khác do mình tạo ra. Vì nhận thức sai lầm nên hành động và lời nói có thể tạo ra đau khổ cho mình và cho những người xung quanh. Những khổ đau vì giận dữ, hờn oán, nghi kỵ và bất mãn đều do ta thiếu sáng suốt mà sinh ra. Chính vì vậy, ta không thể thoát khỏi những khổ đau đó bằng cách cầu cứu một vị thần linh nào cả. Ta phải quán chiếu tâm ta và hoàn cảnh đưa đến khổ đau đó. Một khi hiểu được bản chất thực sự của khổ đau thì ta mới thoát ra được niềm đau khổ ấy. Giáo pháp của Phật cũng thật là vi diệu, nhưng ta cũng nên chờ một thời gian nữa. Nếu lần này không ổn, ta sẽ tự tu một mình. Ca Diếp, Đại Ca Diếp.
Ta chờ ông đã lâu. Ông còn dò xét gì nữa? Giáo pháp của ta còn điều gì không rõ? Bạch Đức Thế Tôn, con đã tìm ra bậc tôn sư của mình. Ngài cho con xin quy y theo Ngài. Bạc Đà ơi, ta đã tìm ra bậc giác ngộ, nhưng ta biết phải làm sao đây? Trong tăng đoàn vẫn chưa có nữ giới. Nàng hãy chờ thêm một thời gian nữa. Đại Ca Diếp, chiếc y phấn tạo từ nhiều mảnh vải vụn ghép lại, trông rất nặng nề. Thầy nên thay nó bằng những chiếc y ca sa của Phật tử cúng dường cho dễ chịu. Ta thấy ở đây gió lạnh. Thầy nên về tịnh xá đi nghỉ ngơi. Cảm ơn Thế Tôn đã quan tâm. Con sống như thế này đã nhiều năm nên cũng đã quen. Con xin được sống như thế này để giữ hạnh đầu đà, để làm gương cho đời nay và các đời sau. Người tu hành tinh tấn trong tương lai sẽ rất cần để duy trì chánh pháp. Ta ghé lại quán nước phía trước nha. Dạ. Tối nay có Phật về thuyết pháp. Dạ, xin mời hai huynh. Tôi phải đến dự. Việc tôi hứa với ông, xin hẹn lại hôm khác. Phật thuyết những gì mà làm ông mê dữ vậy? Không bỏ sót bữa nào. Tại ông chưa nghe Phật thuyết giảng nên ông chưa biết. Ngài thông thạo mọi điều, thuyết giảng từ vũ trụ cho đến con người. Ngài phân tích cặn kẽ, hợp tình hợp lý. Nghe Phật nói, trong lòng tôi thấy an lạc lắm. Cả nhà tôi, mỗi lần có cơ hội Phật về là đi ngay không sót bữa nào. Vậy à? Tối nay tôi đi cùng với ông nha. Nếu ông cùng đi thì tốt quá. Vậy thì ta về sớm để kịp chuẩn bị. Ừ. Nhìn kìa, Đại sư huynh đã chứng thần thông.
Biết bao giờ mình mới được viên sư huynh. Lạ quá. Hôm nay ta đến có báo trước, nhưng sao không thấy người ra đón, mà cổng cũng không mở. Thưa ngài, cửa không có khóa. Đây nè. Ở dưới nữa đó. Có trưởng giả Thủ La ở nhà không? Dạ có, để con đi mời ông liền. Dạ. Mọi người hãy cẩn thận. Tay chân phải sạch sẽ, phải để tâm vào công việc, và phải thành tâm, vui vẻ đối với công việc này. Vì đây là vật thực để cúng dường Đức Thế Tôn và chư Tăng. Chúng ta không được để một mảy may sơ sót. Nước để nấu phải dùng nước lọc 3 lần thật tinh khiết. Các người nhớ nhé. Dạ. Chào huynh. Chào huynh. Huynh đang chuẩn bị đón tiếp ai mà có vẻ trang nghiêm quá vậy? Ngày mai gia đình chúng tôi đã mời Đức Thế Tôn đến để thuyết pháp, cho nên phải chuẩn bị thật chu đáo. Được Đức Thế Tôn quá duyên đến nhà thuyết pháp, đó là phần phước của gia đình. Trên đường đi đến xứ này, đâu đâu tôi cũng nghe nói về Đức Thế Tôn, nhưng chưa có duyên được gặp. Đức Thế Tôn về vùng này để thuyết giảng. Ngài đang ngự trong rừng gần đây. Giáo lý và con người thật tinh tế và vi diệu. Có gặp rồi thì mới biết. Đạo của Ngài tôi làm sao có thể nói hết ý được. Đôi khi chỉ cảm thông chứ không thể luận bàn được. Tôi nghĩ huynh có duyên được gặp Đức Thế Tôn nên mới đến thăm vào dịp này. Vậy mời huynh ở lại cùng chúng tôi, ngày mai đón tiếp Đức Thế Tôn nhé. Tôi cũng muốn được gặp Đức Thế Tôn. Xin sẵn sàng. Nghe Phật nói, trong lòng tôi thấy an lạc lắm. Chờ tới sáng mai thì lâu quá. Nguy hiểm quá. Hay là ta chờ tới sáng mai vậy? Hàng trăm thất tượng hay cả 100.000 ngựa giỏi. Đúng vậy. Và hàng trăm cỗ xe, cả 100.000 thị nữ tai đeo đầy vàng dòng. Tất cả những điều ấy không bằng một phần nhỏ, một bước đi. Hãy tiến bước, hãy mạnh dạn đi tới. Tiếp tục đi có lợi hơn là trở về. Tiếng nói từ đâu tới? Hay là tiếng nói tâm thức ta? Hãy cố gắng vượt qua nghĩa địa này, là đến nơi Đức Phật.
Cấp cô độc. Cấp cô độc. Cấp cô độc. Thưa ngài có được an vui không? Chắc chắn lúc nào cũng an vui. Vì bên trong một vị A-la-hán, mọi thứ lửa đều được dập tắt, không còn tham đắm dục vọng, hoàn toàn mát mẻ, cắt đứt và chế ngự mọi trói buộc khổ đau và phiền não. Một vị A-la-hán luôn luôn được an tĩnh và vắng lặng, vì tâm đã thành tựu trạng thái thanh tịnh và an lạc. Các người dân cúng chư tăng hay Đức Phật thì tạo được nhiều phước báo, nhưng kiến thiết tu viện giúp tỳ kheo có chỗ tu hành, càng được nhiều phước báo hơn. Càng nhiều phước báo hơn, xây cất tu viện là quy y tam bảo. Càng nhiều phước báo hơn quy y tam bảo là nghiêm trì 5 giới. Càng nhiều phước báo hơn trì 5 giới là hành thiền một lúc về tâm từ. Và cuối cùng, hơn tất cả các phước báo là phát triển sự chứng ngộ tánh cách vô thường của vạn hữu. Bạch Đức Thế Tôn, giáo pháp của ngài thật thâm sâu vi diệu, như dòng nước mát lạnh chảy vào tâm trí con. Nhân đây, con xin thỉnh Đức Thế Tôn và chư tăng hãy về nước Kosala để cho dân xứ con được nghe pháp lành của bậc giác ngộ. Hiện tại ở gần thủ đô Savatthi có chỗ cư trú cho một giáo đoàn đông người không? Bạch Đức Thế Tôn, con sẽ lo liệu chu toàn về việc đó. Xin Đức Thế Tôn an tâm. Có điều con xin Đức Thế Tôn hoan hỷ cho con một vị sư có thể tư vấn về việc xây dựng nơi ở của tăng đoàn sau này. Nhận lời mời của ông, ta và tăng đoàn sẽ về Kosala sau. Bây giờ ta cử Xá Lợi Phất đến trước để tùy duyên tế độ. Nhưng ông nhớ, chư Phật chỉ thích ở những nơi vắng vẻ. Bạch Đức Thế Tôn, con đã hiểu.
Ở đây yên tĩnh mà cũng gần thành thị, thuận lợi cho người tu hành, mà cũng thuận lợi cho mọi người đến nghe Phật giảng. Nếu mua được mảnh vườn này thì lợi lộc biết bao. Chào Thái tử. Chào ngài cấp cô độc. Khu vườn đẹp quá phải không? Hôm nay có nhã hứng nào mà ngài bỏ thời gian ra đến đây để ngắm cảnh vậy? Khu vườn đẹp quá. Ước gì tôi được làm chủ nhân của nó. Ngài muốn làm nơi nghỉ dưỡng à? Vườn của Kỳ Đà mà được trưởng giả sai đắm đến như vậy thì thật không uổng công ta chăm sóc. Được thôi. Đây là món quà mà phụ vương ta ban tặng cho ta. Nếu như ông có đủ vàng để lót hết khu vườn này, ta sẽ nhường lại cho ông. Có nơi nào thanh vắng và hữu tình như nơi đây? Vườn này, một tấc đất là một tấc vàng. Nguy rồi, thái tử ơi! Có chuyện gì? Cấp cô độc cho người trải vàng hết khu vườn này rồi. Cái gì? Sao lại xảy ra chuyện đó? Hôm qua ta chỉ nói đùa thôi mà. Chúng ta gặp cấp cô độc ngay. Đi. Nhanh lên. Sao? Ngài hết vàng rồi à? Chào ngài. Tôi cũng định đi gặp ngài đây. Vàng lót trên đất thì dễ tính rồi, nhưng còn những gốc cây chiếm chỗ trên mặt đất, tôi chưa biết tính như thế nào để đúng như diện tích mà ta thỏa thuận. Ngài không nên làm như vậy. Đây là khu vườn quý của tôi. Vì không muốn bán nên tôi nói đùa như vậy thôi. Ai ngờ ngài mang vàng đến lót. Phiền lòng ngài cho tôi rút lại lời nói. Ngài đã ra điều kiện thì tôi đáp ứng đủ, chứ có dám đùa đâu. Ngài nên biết, sự thỏa thuận này là một lời nói của quốc vương trong tương lai. Lại có hai vị vương công đây làm chứng. Tôi nói cái giá quá cao như vậy là để ngài đừng có mua. Tôi đâu có cần vàng để làm cái gì. Ai ngờ ngài... Ngài nói vậy là ngài coi thường cấp cô độc này quá. Lót một lớp vàng, chứ ngài bảo tôi lót 2 lớp vàng để mua khu vườn này, thì tôi cũng lót. Ngài có cần thiết tốn kém như vậy không? Trong khi ngài có thể mua một mảnh vườn khác, chúng tôi sẽ giúp ngài có một mảnh vườn đẹp như của thái tử. Tôi không phải mua cho tôi, mà đây là một việc rất quan trọng mà tôi đã phát tâm. Vì khu vườn của thái tử đạt được mục đích tôi cần. Vậy mục đích của ngài dùng để làm gì? Tôi muốn mua khu vườn này để cúng dường cho Đức Thế Tôn và các chư tăng để làm tịnh xá, nên tôi không thể thay đổi được. Ngài hãy cố gắng giúp tôi hoàn thành tâm nguyện này. Bây giờ chỉ còn một xe vàng nữa thôi là sẽ lót kín khu vườn của thái tử. Cấp cô độc này không nói lời hư dối. Mời thái tử qua bên kia, chúng ta sẽ bàn bạc tiếp. Dâng cúng cho Đức Phật ư? Vị này ta cũng thường nghe phụ vương ta nhắc tới, nhưng ta chưa gặp lần nào. Một người mà khiến cho cấp cô độc đây phải phát tâm nhanh như vậy thì phải là một người trên thế gian này có một không hai. Mà nghe nói trước đây ngài cũng là một thái tử. Đúng vậy. Trước đây ngài là một thái tử thuộc bộ tộc Thích Ca, một con người siêu phàm
dám từ bỏ ngai vàng điện ngọc, vợ đẹp con xinh, để trở thành một sa môn, quyết tìm ra con đường cứu khổ cho nhân loại. Cảm kích con người và giáo lý của Ngài, nên ta phát tâm hộ trì, để chánh pháp của Ngài được tỏa rộng khắp nơi, lợi lạc cho con người. Số tài sản mà ta phát tâm đem so với công đức của Ngài chẳng đáng là bao. Tấm lòng của cấp cô độc cao cả đến như vậy. Nếu ta làm khó cho Ngài thì hóa ra ta là người ích kỷ à? Thôi thì cũng vì cái chung cứu khổ cho con người. Vậy ta có ý thế này: vườn là của cấp cô độc, còn cây lá là của Kỳ Đà này. Chúng ta cùng nhau hợp sức cúng dường cho Đức Thế Tôn. Số vàng mà Ngài định tiếp tục mang ra vườn thì hãy cứ để lại, và ta sẽ cùng Ngài bàn bạc công việc xây cất tịnh xá. Đó là Xá Lợi Phất, một đại đệ tử của Cồ Đàm. Nghe nói ông ta là trí tuệ đệ nhất. Vậy thì người này thay mặt Cồ Đàm đến đây truyền giáo à? Hôm nay Ngài tới sớm hơn mọi khi. Con mời Đại Đức thọ trai. Con đã mua được một mảnh vườn của Thái tử Kỳ Đà. Mừng quá, nên con đến đây sớm để báo cho Ngài được biết. Nhưng mọi việc nằm ngoài dự tính của con. Ngài biết không, sau khi Thái tử Kỳ Đà nghe con nói về Đức Thế Tôn, thì ông ta đã phát tâm cùng con cúng dường khu vườn, và sẽ tiếp sức trong việc xây dựng tịnh xá. Vậy là tốt rồi. Công việc Phật sự bước đầu cũng gặp khó khăn, thường gặp ma chướng. Đó cũng là thử thách để thấy được sự thành tâm và tinh tấn của Phật tử. Dạ. Nghe nói tăng đoàn của Cồ Đàm lên tới cả 1000 người. Xá Lợi Phất là đệ tử hàng đầu, đã được trưởng giả cấp cô độc mời về xứ này. Còn nữa, cấp cô độc rất sùng bái đạo Phật. Ông ta dám lót vàng để mua mảnh vườn quý của Kỳ Đà để cúng dường, và Thái tử Kỳ Đà cũng rất ủng hộ. Thái tử Kỳ Đà đã cùng cấp cô độc xây tịnh xá. Được, hãy cho triệu tập những thầy giỏi nhất. Ta sẽ chất vấn Xá Lợi Phất, phải làm cho họ bẻ mặt thua lý, thì cấp cô độc sẽ rút lại lời phát tâm. Ta sẽ đi gặp cấp cô độc, báo cho ông ta biết về cuộc chất vấn. Các ông hãy đi đi. Đi! Họ kéo đến nhiều quá, một mình Đại Đức làm sao giải đáp kịp hết những câu hỏi của họ. Trưởng giả cứ yên tâm. Cái nào chân thật thì cái đó có lý của sự trường tồn. Mình cứ từ từ giải thích. Hôm nay tôi hân hạnh được tiếp kiến các vị, nhất là các vị thầy có nhiều năm tu học. Có gì xin quý thầy chỉ giáo. Này Xá Lợi Phất, ông xuất thân từ dòng giống Bà La Môn cao quý. Sao ông lại đi theo Tất Đạt Đa Cồ Đàm, thuộc giai cấp sát đế ly, thấp hơn chúng ta một bậc chứ? Thưa đạo sĩ, chúng tôi đi tu là cầu sự giải thoát. Con đường nào giúp cho chúng tôi an lạc và giải thoát sớm nhất, đó là điều hạnh phúc của người xuất gia. Tôi đồng cảm với Đức Phật, bởi đạo Phật không cầu vinh. Chúng ta cần sự xả bỏ.
nên giai cấp không còn ý nghĩa đối với chúng tôi. Xá lợi Phất, ngươi là người của Bà La Môn mà không biết chữ nghĩa ra sao? Đạo của chúng ta cũng hướng dẫn với con người đến sự giải thoát bằng sự tinh tấn của tu học, để nhận ra tự ngã cái cá thể, rồi thể nhập vào đại ngã vũ trụ bao la, và chúng ta được giải thoát. Có cần phải cải giáo hay không? Điều này chính mẹ ngươi cũng đâu có đồng ý. Tuy là đều hướng về sự giải thoát và lấy con người làm trung tâm, nhưng tôi nhận thấy Đức Thế Tôn đã dắt chúng tôi đi bằng một con đường ngắn hơn, dứt bỏ dục vọng, tham, sân, si, để trực nhận một sự an lạc bằng sự hành trì giới, định, huệ, và đi đến niết bàn giải thoát. Còn Bà La Môn của chúng ta phải theo một hành trình quá dài. Thử hỏi những người thời kỳ đầu là Phạm Trí Kỳ, của thời niên thiếu học kinh Vệ Đà, rồi đến Gia Cư Kỳ, tuổi tráng niên, phải làm xong nhiệm vụ, có vợ, sinh con và lo cho gia đình. Xong giai đoạn này thì mới được xuất gia. Du Hành Kỳ, làm khất sĩ, sống trong rừng. Đó là một hành trình quá dài. Người nói như vậy mà không thấy khuyết điểm của Cộ Đạm hay sao? Thứ nhất, sinh ra trong giai cấp nào, đó là do phước báu của người đó. Mà phước báu thì cũng chính do họ tạo phước, nên họ mới có được thành quả. Thứ hai, đã nói chấm dứt tham vọng, sao lại quá nôn nóng trên con đường hành đạo? Mà nôn nóng như vậy không qua 3 thời kỳ tu tập. Theo kinh điển truyền thống, cái tham vọng này rất rõ ràng. Sao ngươi lại bảo chấm dứt tham vọng? Xin các vị đừng nhầm hiểu giáo lý của Phật. Vì giác ngộ được cuộc đời là vô thường, mạng người chỉ trong hơi thở. Hôm nay còn sống đó, nhưng ngày mai biết có còn không? Do thiên tai hay do bệnh tật, tai nạn, Thế Tôn tôi thường dạy rằng ngày đã qua, mạng sống cũng giảm dần như cá cạn nước, có gì mà vui. Đại chúng nên tinh tấn như cứu lửa trên đầu. Và Đức Phật thường nói, không có giai cấp trong máu cùng đỏ và nước mắt cùng mặn. Có rất nhiều đức tin, nhưng tỉnh thức để tìm ra con đường nào là chân lý mới là điều quan trọng. Còn về mẹ tôi nghĩ một ngày nào đó mẹ tôi sẽ rất vui khi hiểu ra con mình đang đi trên con đường chánh pháp. Xá lợi Phất, ngươi biện luận hay lắm. Sự khổ hạnh ép sát, chưa có mong đạt đến phá chấp vô ngã. Thử hỏi cái nào là chánh pháp? Các ngươi đang lợi dụng con đường trung đạo để xây cất tịnh xá, để an nhàn bản thân. Rồi các ngươi sẽ phải chịu sự trừng phạt của thần linh. Đi! Chúng ta nên thảo luận cho hết ý. Có ai hỏi điều gì nữa không? Có ai nói không? Chúng tôi xin hỏi lại. Những điều thầy tôi vừa đề cập, có phải các người đang lợi dụng con đường trung đạo, có đúng không?
Cái nào là chánh pháp? Trả lời đi. Xin cảm ơn các vị đã hỏi. Đối với phái khổ hạnh thì ai cũng khâm phục sự dũng cảm và phi thường của họ. Nhưng trong tịnh tu 3 nghiệp thân, khẩu, ý, phái khổ hạnh chú trọng về thân, là căn bản để giải thoát, nên họ ép thân đến tận cùng. Còn theo Đức Thế Tôn, ý mới là căn bản. Phải bỏ cho được những ý nghiệp, vì tâm ý phát sinh và điều khiển thân và khẩu. Tâm ý sáng suốt, thấy được các pháp một cách sáng suốt trí huệ. Đức Phật đã nói, ý dẫn đầu các pháp. Ý là chủ tạo tác. Nếu nói hay hành động với tâm niệm bất tịnh, khổ não liền theo sau, như xe theo vật kéo. Ý dẫn đầu các pháp. Ý là chủ tạo tác. Nếu nói hay hành động với tâm niệm thanh tịnh, an lạc sẽ theo sau, như bóng chẳng rời hình. Đức Thế Tôn tôi cũng từng tu theo khổ hạnh suốt 6 năm trường, và Ngài đã nghiệm ra điều này. Ngài cho rằng cỏ ướt mềm có cọ sát bao nhiêu thì cũng không phát ra lửa, và Ngài chọn con đường trung đạo. Còn cho rằng lạm dụng trung đạo để lợi dưỡng, an nhàn bản thân, thì các vị nên nhớ rằng Đức Thế Tôn tôi xuất thân từ hoàng tộc. Hiện nay vua cha vẫn ngày đêm mong đợi thái tử trở về. Có lợi dưỡng mà. Trả lời như vậy là quá Như vậy là quá rõ rồi. Quá rõ rồi. Đúng rồi. Còn gì để nói nữa. Nè, Đúng rồi. Đúng rồi. đâu có gì phải hỏi nữa. Nói nữa đâu. Còn Đúng gì để không? nói. Khi tôi chưa vào đây á, thì tôi còn thắc mắc nhiều thứ lắm Nè, hết. xin hỏi Ngài một câu nữa. Ngài nghĩ như thế nào về thần linh? Thưa Ngài, Xá Lợi Phất đây cũng từng là người của Bà La Môn. Tôi đã từng tham dự những buổi tế lễ, và tôi nghĩ rằng nếu Thượng Đế, đấng ấy vô ngã, là thần hóa, là đại ngã, là nhất nguyên, là bản thể vũ trụ, hay tuyệt đối vô nhân, mà còn cần những máu me xác chết sinh linh kia để cúng tế cho mình, cần những khổ đau thống thiết kia mới có niềm vui, thì trách gì con cháu Ngài đang sống nhầy nhụa, tanh hôi của chém giết và hận thù. Cứ như vậy, một thời đại kế tiếp một thời đại, một trang sử khép lại một trang sử, một vinh quang kế tục một nỗi nhục, một văn minh nối tiếp một suy tàn. Phải chăng đây cũng nằm trong những định luật của Ngài, tất yếu của Ngài, tự do tối thượng của Ngài? Đức Raman không hoàn thiện, Thượng Đế không hoàn thiện. Ở đây cũng trống không, hoang vắng và đau khổ. Sự toàn năng đại bi và siêu việt của Ngài cần xét lại. Để tôi. Thưa Đại Đức, hiện giờ Đức Thế Tôn đang ở đâu? Ở đâu? Đúng rồi. Đức Thế Tôn ở đâu? Đức Thế Tôn ở đâu? Sao không cho chúng tôi theo? Tôi xin theo với. Thưa các vị muốn tìm Phật, xin hãy đến núi Linh Thú hoặc vườn Trúc Lâm. Rõ rồi, không còn gì để nói. Đi, đi. Đi, chúng ta đi. Đứng lên. Đi. Đi.
Cấp báo. Thưa đại vương. Sao rồi? Thái tử con ta đã đi đến đâu rồi? Ngài đã tiến gần đến cửa đông rồi ạ. Hả? Hãy chuẩn bị xe ngựa, đưa ta ra trước cổng thành. Dạ. Đã nhiều năm rồi, con ra đi mà không một lời từ biệt, để cho ta ngày đêm mong đợi. Này thái tử con, sao con nỡ làm tổn thương thể thống hoàng tộc? Con ôm bình bát đi chân trần khất thực trong chính cái thành phố mà thường ngày con đi bằng kiểu vàng à. Tại sao con nỡ làm nhục ta đến như vậy? Thôi, thái tử hãy lên xe ngựa, chúng ta vào cùng. Thưa phụ vương, Như Lai không hề làm tổn thương phụ vương. Giờ đây Như Lai không còn là thái tử Tất Đạt Đa. Như Lai không theo truyền thống thế tục của cung đình. Như Lai nối gót chư Phật, sống hạnh đầu đà. Phụ vương hãy cho Như Lai và tăng đoàn đi bằng đôi chân của mình. Bây giờ ta đứng trên lầu này đã nhìn thấy Thế Tôn. Phải nói rằng Gia Du Đà La này là một trong những người nghênh đón thái tử sớm nhất. Nhưng ta sẽ không ra đảnh lễ ngài. Nếu Thế Tôn nghĩ ta là người tiết hạnh thì hãy đến thăm ta. Đông quá. Ai là Phật hả mẹ? Vị Sa Môn đắp y vàng đi bên cạnh ông nội là Phật đó, là cha của con đó. Sao? Ông ta chẳng có gì ngoài chiếc bát cũ. Bên ngoài là chiếc bát cũ, nhưng bên trong là cả gia tài quý báu lắm. Con hãy nhớ xin gia tài của cha con. Ở đời con người vì ái dục, mê vọng, ngã chấp mà hiếp đáp lẫn nhau, chia ra giai cấp này ưu tú, giai cấp kia hạ đẳng. Thật sự con người sinh ra đều cùng dòng máu đỏ và nước mắt mặn. Ai sinh mà đã có sẵn dấu ti ca ở trán, thân, khẩu, ý của con người tạo nghiệp xấu, để cuộc sống giống như ở trong ngôi nhà lửa. Những thống khổ trên đời là do chính mình tạo ra,
cứ gì khư khư giữ lấy dục vọng của mình. Chỉ cần tháo bỏ dục vọng và vật chất thì chúng ta mới có thể có được sự giải thoát và bình an. Ô Bali, người cắt tóc xong rồi về ngay, không được đứng ở đây. Dạ. Con xin ông hãy cho con được nghe Phật thuyết pháp. Con chưa từng nghe ai nói được những lời này bao giờ. Ngươi không chịu nhìn lại thân phận của mình đi ngay. Dạ. Chúng ta cần tạo dựng một cuộc sống bình đẳng giữa người với người, để cõi đời được an lạc, làm thềm thang tiến lên xây dựng cảnh giới niết bàn tịch tịnh, vĩnh viễn được thường lạc ngã tịnh. Con sẽ đền đáp công ơn của Phụ Dương qua nhiều ước vọng như thế. Giáo lý của Thế Tôn thật là thiết thực và vi diệu. Chẳng trách gì đã 9 lần ta cho quần thần tìm đến để khuyên Thái tử về, là 9 lần họ đều ở lại và gia nhập tăng đoàn. Đúng rồi, Thế Tôn cũng nên đi thăm công chúa đi. Nghe tin con về, Gia Du Đà La rất vui mừng. Kết quả hôm nay con đã về. Từ ngày con ra đi, công chúa Gia Du Đà La cứ quanh quẩn ở trong phòng. Thật rạng danh cho dòng họ Thích Ca. Trí tuệ của thái tử thật là siêu phàm. Ta nghĩ nhân dịp này Thế Tôn nên đi thăm công chúa. Thật bất ngờ, mới đây mà Thái tử Tất Đạt Đa đã trở thành một người xuất chúng. Ta phải đi tìm ngài để hiểu rõ hơn về đạo giải thoát. Phải công nhận rằng bất kỳ ở đâu, Thái tử cũng là người ưu tú nhất. Nhớ lúc ở hoàng cung, mỗi khi thi tài thì không ai qua được Thái tử. Bây giờ làm sa môn rồi, cũng đạt được chánh quả. Có gì đâu mà mọi người tán thán dữ vậy? Bao nhiêu người đi theo ông ta đó, họ cũng chứng A-la-hán. Ta cũng có thể làm được như vậy. Các dương tử ở nhà có khỏe không? Dạ cảm ơn Thái tử, chúng tôi vẫn khỏe. Từ ngày Thái tử đi, có nhiều chuyện khúc mắc, không biết hỏi ai. Đôi khi cũng thấy buồn. Thôi được rồi, ta sẽ đến thăm các dương tử sau. Bây giờ ta phải sang thăm Gia Du Đà La và La Hầu La. Đức Thế Tôn sẽ ngự giá, nên công chúa dặn tất cả hôm nay phải mặc y phục màu vàng. Tất cả nhanh lên đi. Từ khi Thế Tôn đi xuất gia, công chúa Gia Du Đà La ngày đêm mong đợi. Khi nghe người ta nói Thế Tôn đắp y vàng, ăn một ngày một bữa, thì công chúa ở nhà cũng đắp y vàng và ăn một ngày một bữa. Và nghe nói Thế Tôn không nằm trên giường cao, thì công chúa nằm xuống thấp. Khi biết Thế Tôn từ bỏ không dùng tràng hoa và dầu thơm, nàng cũng từ bỏ những vật ấy. Tình yêu của công chúa đối với Thế Tôn thật là sâu nặng. Từ khi ta rời khỏi cung điện này, rời khỏi nàng và La Hầu La, đó không phải là ta không yêu các người. Xin nàng hãy thông cảm.
Tình yêu của ta đối với nàng và La Hầu La, đối với đức vua hoàng tộc và quốc gia, trong cái tình yêu rộng lớn bao trùm của muôn loài. Đừng chấp nhặt riêng tư những thứ hạnh phúc chốn nợ chốn tàn của nhân gian, nhưng kèm theo là sự đau khổ luân hồi, hết kiếp này sang kiếp khác. Đã biết khổ thì phải đi tìm cách giải khổ. Cái cần đó là chánh đạo vĩnh viễn bất biến. À, La Hầu La, đến đây. Con hãy đến chào cha đi. Con chào cha. Đến đây. Đã lớn vậy rồi sao? Con nghe mẹ nói Thế Tôn có một gia tài quý báu lắm. Thế Tôn hãy tặng cho con đi. Gia tài hả? Hãy thư thả, ta sẽ trao cho. Từ trong tộc Thích Ca cao quý của chúng ta, ai muốn xuất gia thì hãy động viên cho họ để làm đệ tử của thái tử. Đây đúng là một chủ ý tốt. Vậy ngày mai thần sẽ đi bỏ râu tóc. Ngoại trừ quốc vương thì địa vị cao quý của bộ tộc Thích Ca chính là thái tử. Khanh đồng ý đi à? Bây giờ thần sẽ lập tức đi đến từng gia đình, kêu gọi các thành viên trong gia đình họ gia nhập để trở thành đệ tử của Đức Thế Tôn. Ở đời, con người chỉ ái dục, mê vọng, ngã chấp mà hiếp đáp lẫn nhau, chia nhau ra giai cấp này ưu tú, giai cấp kia hạ đẳng. Thật sự con người sinh ra đều cùng dòng máu đỏ, nước mắt mặn. Ai sinh ra mà đã có sẵn dấu tia ca ở trán. Những lời Thế Tôn dạy thật là kỳ diệu. Đúng rồi, trở thành đệ tử của Đức Thế Tôn. Như vậy thì mỗi ngày sẽ được nghe Đức Thế Tôn dạy. Ngươi không chịu nhìn lại thân phận của mình đi. Đi ngay. Dạ. Thân phận của mình thấp như vậy, liệu Đức Thế Tôn có chấp nhận mình làm đệ tử không? Sao mình lại sanh ra dưới thân phận này? Tại sao vậy? Tại sao vậy? Ubali. Dạ. Tại sao lại đến trễ vậy? Dạ, ông đã cho gọi con xin lỗi vì đã đến trễ. Con xin lỗi ông. Con xin lỗi ông. Con xin lỗi. Ngươi hãy cắt đi râu tóc của ta. Hả? Ngoài ra những người này cũng vậy. Tất cả mọi người cũng phải cạo hết sao? Cạo hết. Ai cũng phải cạo hết. Có chuyện gì xảy ra với mọi người vậy thưa ông? Hôm nay ta cùng với họ đi làm đệ tử của Đức Thế Tôn. Nhà ngươi có biết hay không? Hả? Đêm qua đoàn người của Đức Thế Tôn đã ngủ ở ngoài rừng Ngoại ô, cho nên hôm nay chúng ta quyết định đi tới đó. Ta phải đi thật nhanh, nếu không thì trời sẽ tối mất. Dạ, con hiểu thưa ngài. Ông La Tộc. Ngươi còn muốn cái gì nữa? Dạ, con xin ông hãy cho con theo cùng. Con nguyện làm tôi làm mọi để hầu hạ cho ông. Con chỉ xin được nghe Phật thuyết pháp thôi. Dựa vào thân phận của ngươi đó à? Ngươi hãy nhìn lại đi. Đây là những người của dòng tộc Thích Ca cao quý. Ngươi đúng là không biết thân phận của mình mà.
Ở đời, con người vì ái dục, mê vọng, ngã chấp mà hiếp đáp lẫn nhau, chia nhau ra giai cấp này ưu tú, giai cấp kia hạ đẳng. Thật sự con người sinh ra đều cùng dòng máu đỏ, nước mắt mặn. Ai sinh ra mà đã có sẵn dấu tia ca ở trán. Vậy là Thế Tôn không phân biệt giai cấp. Mà sao ta không trực tiếp đi gặp Thế Tôn? Ta phải đi gặp Thế Tôn. Ta phải đến trước họ. Đức Thế Tôn! Đức Thế Tôn! Đức Thế Tôn! Người muốn xuất gia à? Dạ, con muốn xuất gia. Nhưng thân phận của con, xin Ngài hãy cho con được xuất gia. Xin Ngài. Ta hiểu. Ngươi đừng ngại, ở đây không có giai cấp. Nhìn bộ dạng của Ubali thì mới thấy được tinh thần cầu đạo. Những người như thế này rất xứng đáng vào tăng đoàn của chúng ta. Dạ, cảm ơn Đức Thế Tôn. Con xin cảm ơn Đức Thế Tôn. Này Xá Lợi Phất, ta đưa cho con chiếc áo ca sa được quy định vĩnh viễn. Đừng quên tấm lòng nhiệt thành này nhé. Hãy học hỏi cho thật tốt, khích lệ bản thân. Bây giờ hãy đảnh lễ lần lượt các sư huynh của con đi. Dạ. À, Thái tử à, tôi đem nhiều thanh niên trẻ tới. Ngài coi coi, lần này thì thanh danh của ngài sẽ khuếch đại không ít đó. Chà, ở chỗ quan giả này còn sơ sài quá. Tôi lập tức sai mọi người chặt cây để xây tịnh xá. Một kiền La tộc. Ngài gọi tôi à?
Dù gì thì bây giờ tôi cũng là đệ tử của Ngài. Ngài gọi như vậy cũng được. Cách ăn mặc của các người đối với người học Phật Pháp thì quá xa hoa. Xin hãy mặc những bộ đồ để cạnh ta. Những bộ đồ này đấy à? Có thể cho ta bộ đồ nào tốt hơn không? Tôi cũng vậy. Tôi cũng vậy. Tôi cũng vậy. Tôi cũng vậy. Tôi cũng vậy á. Bây giờ các người hãy chiếu theo những quy luật nhập môn. Hãy lần lượt đến đảnh lễ tất cả các sư huynh. Ubali. Thật không ngờ Ubali lại đến trước tôi. Hả? Ubali? Không phải là Ubali sao? Ngươi tới đây để làm cái gì? Ubali đã trở thành đệ tử của ta sớm hơn các người. Nhưng mà hắn là thủ Đà La đê tiện. Còn chúng tôi là bộ tộc Thích Ca. Tại sao lại cúi đầu với cái thứ đồ này? Làm gì mà có lý lẽ đó. Cúi đầu cũng chưa đủ. Phải làm giống như khi nãy với những người khác. Phải quỳ xuống để hành lễ. Không bao giờ. Dù có giết tôi cũng không bao giờ. Tại sao vậy? Sự khác biệt của thân phận tôn quý và đê tiện đều do những người cao ngạo mà sáng tạo ra. Người không phải do sinh ra mà tôn quý, hay do sinh ra là đê tiện. Hành vi tạo ra tôn quý và hành vi mà tạo đê tiện. Ngươi hãy cúi đầu hành lễ với Ubali đi. Nhưng mà hắn là nô lệ. Nô lệ không phải là người hay sao? Tôi... Đúng, nô lệ cũng là người. Nhưng nó là một người nô lệ. Bây giờ không phải ông đang làm nô lệ cho phiền não và kiêu ngạo hay sao? Nói như vậy cũng còn một chút đạo lý. Nhưng chỉ có hắn, chỉ có Ubali. Nếu như không có ngươi thì ta sẽ không bị mất mặt ở đây. Tôi không nghĩ đến đây để đảnh lễ một thằng nô lệ. Đủ rồi, Đức Thế Tôn. Đúng ra cô không nên đến đây. Cô xin lỗi. Ubali, ngươi không có sai. Có sai là người của tộc Thích Ca. Sai ở trong cái tâm cao ngạo của các người. Đã biết rõ là lỗi của mình. Hai người không có gì thay đổi hành vi cả. Đây chính là cái tâm cao ngạo. Và cái tâm cao ngạo này chính là căn nguyên làm nảy sinh ra sự sinh biệt. Hơn nữa, tâm cao ngạo này cũng đã dạy dỗ các người, làm phiền não các người. Tôi... Vậy... Này người của bộ tộc Thích Ca, bây giờ hãy lập tức quăng bỏ đi cái tâm cao ngạo và hãy hành lễ với Ubali. Nói như vậy
Cái phẫn nộ và đau khổ của tôi không do Ubali tạo thành, mà do nơi cái tâm cao ngạo của tôi mà tạo thành. Đây không phải là pháp do ta nói, mà là vạn vật đều nói. Đó là pháp vi diệu. Thì ra là vậy. Nếu như tôi có thể dứt bỏ cái tâm cao ngạo đi, thì đau khổ và phiền não sẽ tiêu trừ. Thì ra là như vậy. Đức Thế Tôn, bạch Đức Thế Tôn. Ubali, người giúp ta tiêu trừ tâm cao ngạo. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn người. Thiệt là cảm ơn người. Ubali, ta sẽ đảnh lễ ngươi, nhưng ta không quên ngươi là một nô lệ. La Hầu La, con đi đâu về vậy? Con ra đây tìm cha. Cha ơi, gia tài của con đâu? Con muốn gia tài của ta ư? Hãy thư thả, rồi Thế Tôn sẽ trao cho. Bây giờ con phải về lại hoàng cung. Con ra đây một mình, mọi người sẽ lo lắng lắm đó. Dạ. Hôm nay có cả La Hầu La cùng về à? Dạ. Đi bộ tới đây xa lắm phải không? Hãy lấy cho một thau nước và một chiếc khăn sạch. Dạ. Đây là thầy Xá Lợi Phất. Hôm nay
Con ở đây cùng với thầy ấy. Dạ, con biết rồi. Và bẩm hoàng hậu và công chúa, tôi con đã chết. Nhưng thưa hoàng hậu và công chúa, con nghe lính gác nói Dương Tôn đã đi cùng với Đức Phật rồi. Hãy cho người chuẩn bị xe ngựa, ta và công chúa sẽ ra từ viện. Dạ. Ủa, La Hầu La cũng ở đây à? Ai đưa La Hầu La đến đây? Cha con đưa con về đây. Con đến để xin gia tài của cha. Ủa, có cả anh Upali ở đây nữa hả? Vui quá. Chắc ta ở đây luôn. Dương Tôn có muốn đi xuất gia không mà lại đòi ở đây? Upali đi được thì ta cũng đi được. Ở đây có cha và các chú của ta đây. Hôm nay có thêm thầy Xá Lợi Phất. Thật là vui. Cha, cha, gia tài của con đâu? Gia tài của con ư? Con hãy thư thả, ta sẽ trao cho. Nhưng trước tiên ta trao cho con 3 tấm y và một chiếc bát. Con có muốn giống như A Nan, A Na Luật và Ubali không? Con có muốn ở lại đây, ở trong khu rừng này, giống như mọi người không? Dạ con đồng ý. À, thầy Xá Lợi Phất đi đâu rồi? Các thầy. Bạch Đức Thế Tôn, ngài gọi con. Thầy làm lễ xuất gia cho La Hầu La và cho La Hầu La học luật cùng với những người này. Bạch Đức Thế Tôn, con sẽ làm theo ý của ngài. Bây giờ La Hầu La, hãy đến hành lễ với các sư huynh của mình đi. Dạ.
Vua đến. Mẫu hậu thấy con mặc y cà sa có đẹp không? Đây chỉ là một phần gia tài mà cha đã trao cho con, và con sẽ ở lại đây cùng cha. Lúc thái tử đi xuất gia, ta vô cùng hụt hẫng. Rồi đến A Nan, và bây giờ đến cháu nội của ta. Một người chưa chứng đắc như ta, làm sao có thể không đau buồn được. Như Lai biết mọi người sẽ đến đây, nhưng đây là nhân duyên của La Hầu La. Như Lai không thể khước từ. Từ khi sinh ra, chúng ta đã đặt tên cho cậu bé là không nên như vậy. Bởi sinh ra một con người là sinh ra nỗi khổ. Kiếp người trầm luân khổ ải, được, mất, thắng, thua, tham sân si, giày xéo thể xác và tâm hồn. Biết rằng món nợ lớn nhất của con người là tình cảm khó dứt, nhưng chúng ta hãy dũng mãnh vượt qua. Khi đã hiểu được chân lý giải thoát thì mới ung dung tự tại. Tài sản lớn nhất của loài người là trí tuệ chân thực. Mọi người có yêu thương La Hầu La đến đâu đi nữa thì cũng chỉ che chở, chăm sóc vài mươi năm. Hãy để cho La Hầu La chọn con đường rộng lớn để mà đi. Con đường không còn luân hồi, không còn tái diễn, sinh, già, bệnh, chết. Được an trú trong chánh đạo là niềm hạnh phúc lớn nhất của con người. Ta biết mỗi người đi bằng con đường của mình. Cũng giống như trước đây, ta đã chọn cho thái tử con đường theo ý của ta, nhưng thái tử đã chọn cho mình một con đường hạnh phúc lớn hơn. Điều đó ai cũng khâm phục thái tử. Nhưng lúc thái tử ra đi là một thanh niên cường tráng dũng mãnh, còn bây giờ La Hầu La còn quá nhỏ. Được sống trong chánh pháp càng sớm càng tốt. Để đến khi những tạp nhiễm của đời thường quá sâu dày thì việc tu đạo càng khó. Nên mọi người hãy hoan hỷ ủng hộ cho La Hầu La trên con đường Phật Pháp. Lại đây, La Hầu La, cháu nội của ta. Con ở đây cũng tốt mà. Ở đây có cha, có các chú A Nan, A Na Luật, có thầy Xá Lợi Phất và nhiều người nữa. Ông nội cho con ở đây nghe. Bà ơi, cho con ở đây nhé. Mẹ cũng đến xin gia tài của cha đi. Từ khi thái tử xuất gia, thiếp rất buồn. Ngày đêm mong đợi. Thiếp mong một ngày chàng thành chánh quả. Bây giờ chàng đã thành chánh quả. Thiếp rất vui mừng. Nếu La Hầu La có duyên với Phật Pháp thì đây cũng là ước nguyện của thiếp. Thôi thì mọi việc cũng đã an bài. Nhưng ta xin Thế Tôn một điều. Từ nay nếu ai còn quá nhỏ xuất gia, xin hãy được sự đồng ý của cha mẹ chúng. Này thầy Xá Lợi Phất, nay ta chế thêm giới. Từ nay các tỳ kheo muốn làm lễ xuất gia cho các cháu thì phải được sự đồng ý của cha mẹ chúng.